Một ngày mới bắt đầu với những âm thanh ồn ào náo nhiệt của cuộc sống. Thế nhưng trong không gian ấy, thiên nhiên vẫn bừng lên vẻ đẹp kỳ diệu của ánh mặt trời rực rỡ, của những hàng cây khẳng khiu trong cái se lạnh của buổi sớm mùa xuân. Để thoát khỏi nhịp hối hả và gấp gáp của cuộc sống thường nhật, con người thường tìm về với thiên nhiên để cảm nhận sự thanh thản trong tâm hồn. Trở về với thiên nhiên, hòa mình vào thiên nhiên giữa không gian tĩnh lặng của cây cỏ, hoa lá, làm cho con người ta thêm yêu thiên nhiên, yêu cuộc đời hơn, thoát khỏi những lo toan, bộn bề, những toan tính nhỏ nhoi cơm áo gạo tiền. Màu xanh của cây cỏ trải dài trên khắp mảnh đất Việt Nam là màu của hy vọng, màu của khát khao về cuộc sống yên bình và hạnh phúc. Chơi cây cảnh là một trong những thú chơi đậm đà tính nhân văn của người Việt Nam. Thú chơi này đã có từ rất lâu và đã đi vào cuộc sống như một mỹ tục, thể hiện một phần tâm hồn Việt. Ông cha ta chơi cây để gửi gắm những tình cảm, ý niệm thẩm mỹ, để rồi thấy yêu thiên nhiên và thấm thía với cuộc đời nhiều hơn. Trong không gian sống hiện đại ngày hôm nay, thú chơi cây cảnh được nhiều người ưa chuộng bởi tính nhân văn, tính dân tộc, tính thẩm mỹ độc đáo. Đó không chỉ là sự giao hòa giữa con người với sự vật, mà còn ẩn chứa bao nỗi niềm đau đáu với cuộc đời.